Xin chào các bạn, ngày hôm nay chúng ta sẽ có anh Nguyễn Bá Luân, Tổng Giám đốc của Sojo. Xin chào anh Luân. Rồi, chào Miro, chào các bạn. Anh Luân cũng là một người mà đã có một cái kinh nghiệm rất là dày ở trong cái ngành khách sạn, và cũng đồng thời là anh cũng là một người tiên phong đi đầu trong đưa một cái mô hình mới, một cái trải nghiệm mới trên thị trường Việt Nam. Thế thì trước hết là cũng rất là mong muốn là anh luôn chia sẻ về các cái kinh nghiệm của anh đã từng làm ở đâu và anh đã làm những cái gì trong cái ngành khách sạn. Cảm ơn Miro. Mình chia sẻ qua một chút về những cái kinh nghiệm mình đã làm ở trong lĩnh vực khách sạn. Mình làm khách sạn khoảng trên 24 năm. Thì những năm đầu tiên mà mình làm tại những khách sạn, tập đoàn khách sạn quốc tế, đó là 10 năm đầu mình làm việc với tập đoàn Hilton. Đó là một trong những tập đoàn quốc tế được nói là đầu tiên vào Việt Nam từ những năm 98. Thì mình nghĩ là đó là một cái thời gian mình học hỏi rất nhiều đối với những cái hệ thống khách sạn mang tính chất tiêu chuẩn quốc tế, phủ sóng không chỉ là ở Việt Nam mà nó phủ sóng ở nhiều thị trường, nên cái việc vận hành của họ đem lại rất nhiều cái hiệu quả. Đó là một trong những cái mà mình học được từ những cái tập đoàn như vậy. Sau những cái thời gian tiếp theo thì mình cũng tham gia cũng lĩnh vực khách sạn, nhưng mà cái thị trường có thể nó khác. Đó là mình tham gia thời gian là từ những khách sạn set up những khách sạn nhỏ 3-4 sao cho các chủ đầu tư người Việt, mong muốn là cũng thâm nhập vào cái thị trường khách sạn, bởi vì thấy rằng là cái môi trường khách sạn cũng là một môi trường kinh doanh tốt, có xu hướng phát triển trong giai đoạn năm 2000 2010. Tiếp đó thì mình cũng tham gia làm việc tại tập đoàn của Singapore, đó là tập đoàn Fraser Hospitality. Fraser có một cái property tương đối unique tại Hồ Tây, đó là Fraser Suites Hà Nội. Mình làm đó cũng được gần 8 năm. Thế nên sau đó thì join với cả TNH với vai trò đầu tiên đó là giám đốc vận hành. Rất là may mắn thì mình cũng được cơ hội tham gia xây dựng cái chuỗi khách sạn Sojo đầu tiên, một trong những nhóm người mà cùng đi được gọi là tiên phong đi nghiên cứu cái sản phẩm của khách sạn Sojo. Tất nhiên lúc đó thì chưa ai biết Sojo nó như thế nào, bản chất mình cũng chưa biết thực sự Sojo nó như thế nào. Nếu mà anh có thể, trước khi mà chúng ta vào tìm hiểu thêm về Sojo, thì anh có thể chia sẻ là theo cái kinh nghiệm của anh sau 24 năm, nếu mà chúng ta nhìn lại thì cái thời mà anh bắt đầu làm Hilton mà đã có những cái tập đoàn đầu tiên bước vào thị trường Việt Nam, đến bây giờ thì sau 24 năm thì anh đang đánh giá cái thị trường hospitality với cả cái hotels ở Việt Nam nó đang như thế nào, và cái khả năng của anh đang nhìn thấy nó sẽ diễn ra như thế nào? Thực ra thì cái thị trường khách sạn nó vẫn diễn biến tiếp tục, bởi vì là cái nhu cầu đi lại, nhu cầu ở công vụ hay là nghỉ dưỡng thì đó là nhu cầu thường xuyên. Thế thì đối với thị trường Việt Nam thì mình đánh giá là cái thị trường khách sạn 5 sao nó đã bắt đầu vào cái giai đoạn bão hòa, bởi vì thực sự có rất nhiều cái tên tuổi lớn của ngành khách sạn quốc tế đã gia nhập hoặc là đã tham gia vào thị trường Việt Nam thông qua các cái kênh của các chủ đầu tư người Việt. Ví dụ những tập đoàn các bạn thấy đó như là Hilton hay là Marriott hay là IHG, với rất nhiều thương hiệu, họ xây dựng trên rất nhiều sản phẩm, nhiều thương hiệu khác nhau. Sau một thời gian anh làm trong cái ngành khá là truyền thống, nó không có cái gì nếu mà nói về đổi mới sáng tạo thì gần như là chúng ta không có cái gì quá nhiều trong cái ngành khách sạn đó. Nhưng mà Sojo là một cái hình thức rất là mới, nó một cái gọi là một cái gì đó nó hơi hiện đại, nó trẻ trung. Thì anh có thể chia sẻ là cái câu chuyện Sojo nó bắt đầu từ đâu, và làm sao mà anh bắt đầu đi xây dựng, nghiên cứu và xây dựng được thành một cái thương hiệu và một cái công ty Sojo? Thực ra thì Sojo được bắt đầu từ đâu như mình vừa chia sẻ ban đầu á, khi mà tham gia với vai trò là giám đốc vận hành của khách sạn Sojo thì đó là lúc đầu tiên là tiền thân chính là công ty TNH. Công ty TNH là đơn vị chủ đầu tư và phát triển hệ thống Sojo đó và thuộc tập đoàn TNG Holding Việt Nam. Thực sự là để mà nói tại sao có sản phẩm Sojo thì cũng là một câu chuyện rất dài. Đó. Thì tất nhiên là điều đầu tiên đó là cái tư tưởng chiến lược của hội đồng quản trị tập đoàn cũng như ban tổng giám đốc của tập đoàn TNG và định hướng cho chúng tôi là cần phải xây dựng một chuỗi khách sạn. Còn chuỗi khách sạn như nào, với phân khúc như nào thì chúng tôi là người sẽ chủ động nghiên cứu để đưa ra cái mô hình đó.
Thế thì thực sự là nói là cái giai đoạn đầu cũng rất là vất vả. Vất vả ở đây là cái việc mà chúng tôi cần phải thay đổi cái tư duy. Khi mà thấy rằng là chia sẻ với bạn là cái khách sạn truyền thống, nhất là vào Việt Nam, nó cũng đã được được 20 năm rồi. Với những cái tư duy của những khách sạn truyền thống thì mình thấy rằng là họ đã vào đây và họ đã set up những cái gì đó rất là bài bản. Bản chất như tôi là một người cũng gần như bị là được huấn luyện, được đào tạo, bắt buộc phải theo những cái khuôn phép đó và mang những khuôn phép đó để mình vận hành những khách sạn mà mình đã được đi qua. Thế thì để mà thấy rằng là có một sản phẩm mới thì như thế nào được gọi sản phẩm mới, thì chúng tôi thực sự là cũng từ cái việc mà nhu cầu của khách hàng có rất nhiều sự thay đổi, từ những nhu cầu về dịch chuyển, nhu cầu về sử dụng các cái công nghệ cao, như là ví dụ như chúng ta đang nói là một kỷ nguyên số, hay là kỷ nguyên của công nghệ sử dụng điện thoại, tất cả mọi điều khiển của bạn trên cái điện thoại. Đó. Thế thì mọi người cần cái sự trải nghiệm sao cho nó hợp lý hơn, nó tối ưu hơn, và cái giá trị mà đồng tiền người ta tiêu đối với cái chuyến đi của họ nó hiệu quả hơn. Thì chúng tôi cũng bắt đầu tư duy theo cái hướng đó để xây dựng ra cái sản phẩm của mình làm sao mà đem lại cái sự thuận ích, sự tối ưu cho khách hàng. Tất nhiên là không quên cái việc là cái hiệu quả của tính đầu tư của các hệ thống và cái sự phát triển, sự kế thừa của nó trong tương lai. Vâng. Thế bây giờ nói về cái việc là đúng là cái thị trường khách sạn thật ra là nó là một cái cạnh tranh rất là lớn rồi, mà bây giờ để mà mình làm lại một cái gì đó giống ai đó hoặc là khác một ít gì đó thì gần như là nó không có nhiều hiệu quả. Thế thì cái tập khách hàng của anh hiện tại, tập khách hàng của Sojo thì là cái profile của khách hàng của anh là như thế nào? Đó là câu chuyện mà mình cũng rất mong muốn chia sẻ. Thực ra tại sao? Khi mà nghiên cứu một cái sản phẩm ban đầu, chúng tôi thấy rằng nếu mà chúng tôi tiếp tục đi theo một cái luồng khách sạn nào đó mà đã có định hướng theo cái cách mà họ xây dựng như khách sạn truyền thống của quốc tế hoặc là các cái chuỗi khách sạn Việt Nam, thì tôi thấy rằng chúng tôi sẽ bị chậm chân và chúng tôi khó có cơ hội để mà cạnh tranh. Thế thì chúng tôi cần phải nghiên cứu một cái sản phẩm gì nó mang tính chất mới, được gọi là tiên phong, thì chúng tôi mới có thể thu hút được khách hàng và đem những khách hàng thực sự của chúng tôi về. Thế thì cái việc nghiên cứu đó thì chúng tôi phải đánh giá lại toàn bộ thị trường thông qua những đơn vị tư vấn về kế hoạch chiến lược tổng thể để đưa ra được là cái mô hình khách sạn nào đang còn là khoảng trống cho chúng tôi. Tiếp theo là ví dụ tôi cần có những cái đơn vị tư vấn về cái nhu cầu khách hàng để biết chính xác những khách hàng họ đang mong muốn điều gì. Thế từ cái mong muốn của khách hàng thì chúng tôi mới xây dựng cái sản phẩm của chúng tôi đáp ứng được cái nhu cầu của họ, nhu cầu của những đối tượng khách mà với cái ngân sách, cái budget nó phù hợp, thì chúng tôi thấy ra cái đối tượng khách hàng của chúng tôi nó đang rơi vào cái tệp độ tuổi từ 28 cho đến 45 hoặc là 50 thì là những cái tệp khách hàng mà chúng tôi sẽ phải hướng tới. Vì là những người đó là những người bắt đầu đi làm, có thu nhập, và những người bắt đầu có trải nghiệm, có kinh nghiệm. Như vậy thì đúng là bên Sojo đã làm rất là bài bản, sử dụng kiến thức các cái đơn vị tư vấn nước ngoài trong nước để đưa ra một cái là nhất là cái bức tranh về cái thị trường của mình, cái tệp khách hàng của mình, và sau đấy thì mình vẫn phải ra một cái sản phẩm, và sản phẩm đấy là Sojo. Thì cái Sojo anh có thể chia sẻ là cái gì là cái đặc trưng hoặc là cái gì đấy là cái gọi là đặc biệt của Sojo có mà các cái khách sạn khác không có? Để mà nói một cái sự đặc biệt hoàn toàn thì chúng tôi không dám nói đấy là đặc biệt. Nhưng mà để có một sự khác biệt với đối thủ thì chúng tôi cũng đi vào cái phần nghiên cứu chi tiết hơn. Ví dụ từ như chúng ta nói là lưu trú, thì lưu trú điều đầu tiên đó là cái phòng ở. Chúng tôi tập trung rất nhiều cái chất xám. Thì ví dụ như là việc mà bạn thấy rằng là đến với Sojo, bạn thấy rằng một cái giường đệm rất là to, rất là đẹp và nằm cảm thấy rất là thoải mái. Đó. Nhưng mà bên cạnh đó thì cái việc mà nằm thoải mái nhưng mà bạn có thể tận hưởng được cái mình nói là cái sự connecting hoặc là sự kết nối với không gian bên ngoài, đó là cái cửa sổ panorama. Nó mang cho một cái ấn tượng khác hoàn toàn với những
khách sạn truyền thống đó là những cái khung cửa mà chỉ có những khung cửa nhỏ và không bao giờ nằm được tiếp cận sát với cả bên ngoài. Ví dụ như bạn tỉnh dậy vào một buổi sáng thì bạn thấy mình nhìn thấy ra ngoài một cái khuôn viên, một cái bầu trời nó cũng rất là ấn tượng, làm cảm giác mình được hòa mình vào trong đó. Thì tôi nói đấy là một trong những cái feature mà Sozo đang xây. Chúng tôi là nhà đầu tư và chúng tôi rất mong muốn là hiểu được khách hàng và cái mong muốn sử dụng khách hàng và tối ưu cái giá trị mà khách hàng bỏ ra để họ nhận được những cái trải nghiệm tốt hơn trong quá trình lưu trú. Ví dụ như là chúng tôi đã thay đổi từ các khâu làm chuẩn bị làm booking này, hay là làm check-in này, hay là trong quá trình ở, hay là quá trình trả phòng, làm sao nhanh nhất cho khách hàng và thuận tiện nhất cho khách hàng. Ví dụ như chúng tôi đã xây dựng những hệ thống kiosk check-in. Đó, khách hàng có thể tự mình làm, thực hiện các thao tác check-in. Đó. Và khách hàng thậm chí là đi lên phòng một cách rất là thoải mái, và lúc trả phòng cũng vậy. Không cần thiết phải qua một quầy lễ tân và xếp rất nhiều thời gian. Đó là cái thời gian mà những cái người mà business trẻ bây giờ họ rất cần. Hôm trước thì chúng ta cũng có chia sẻ về cái việc là ngoài cái phòng thì khách hàng hoặc là người đến dùng, đến trải nghiệm thì cũng sẽ có các cái không gian chung. Thì Sojo cũng có những cái hình thức tận dụng những cái không gian chung đấy một cách rất là gọi là mới mẻ. Thì anh có thể chia sẻ thêm cho mọi người nghe là những cái gì mà Sojo đang khai thác và đang làm là những cái gì về mặt các cái là không gian chung và phòng chung của khách sạn. Thì khách hàng đến với Sojo không chỉ là mong đợi một cái sự lưu trú, một sự nghỉ ngơi, một sự ngủ thông thường như tất cả các khách sạn khác. Thế thì đến với Sojo, khách hàng được trải nghiệm. Trải nghiệm ở đây là được cái Zo 247 Lounge. Đó là một cái không gian mang tính chất kết hợp cái đa năng rất là nhiều. Ngoài mà chúng ta thấy rằng vào điều đầu tiên cái Sojo có một cái quầy, vừa là quầy lounge bar, vừa là quầy có thể check in. Khách hàng có thể quây quần ngồi đấy entertain với những cái món đồ uống cũng đặc trưng của Sojo, những món ăn rất là nhẹ nhàng vừa phải, đó để mang cái chữ chúng ta ngồi để có thể trao đổi công việc cũng như là việc trao đổi bạn bè với nhau. Đó là một sự gắn kết. Ngoài ra thì Sojo còn mang một cái hơi hướng mới trong cái trải nghiệm trong khách sạn. Đó là Sojo có những cái góc để mà có thể tạo ra những cái nó như là một cái game để họ có thể entertain, họ có thể tương tác với nhau, để cho các những nhóm bạn, nhóm chơi có thể là kết nối với nhau qua những cái hình thức game. Game thì Sojo cũng xây dựng vừa cả yếu tố game truyền thống cũng như những yếu tố game hiện đại để làm sao là có thể là đem lại những trải nghiệm nhiều hơn cho khách hàng. Đó, đấy là cái không gian mà có thể vừa phục vụ khu ăn uống cũng như là entertain như mình nói. Bên cạnh đó thì Sojo cũng sử dụng những cái không gian riêng để làm những cái bàn gọi là bàn dài để phục vụ những cái giống như chúng ta đang thấy rằng ở một số nơi có cái gọi là co-working space. Đó thì chúng ta cũng có thể kết hợp với cái việc đó được luôn. Thực ra là nghe đúng là câu chuyện là Sojo đang mang đến một cái trải nghiệm rất là đặc biệt, tại vì là ở đây là gần như là dùng cái từ connecting có vẻ là đúng, như là cái cửa sổ panorama là mình cũng đang kết nối và đồng thời là tận dụng cái không gian chung để mình kết nối con người với nhau nữa. Chính xác. Khi mà bây giờ thực ra là Vietnam Innovator là một cái podcast nói về đổi mới sáng tạo, thì đây là một trong những cái gọi là đổi mới sáng tạo là về mặt business và về mặt tập khách và những cái trải nghiệm mới. Nhưng mà nếu mà nói về cái công nghệ hơn một chút thì anh cũng có nói là bây giờ là làm sao mang những công nghệ mà nó là cảm giác nó tự nhiên nhất đối với cả người dùng. Trước đây thì có thể nói là khách sạn thì là gần như là con người sẽ phụ trách về tất cả các cái lĩnh vực khác nhau, vận hành rồi là dọn phòng rồi là F&B rồi các thứ. Nhưng mà đây chắc rằng là Sojo sẽ có một cái đội ngũ công nghệ nó cũng khá là lớn. Thế thì anh có thể chia sẻ về cái việc là cái phần làm sao mà mình áp dụng cái công nghệ vào khách sạn và đang áp dụng như thế nào? Đối với những cái tệp khách hàng chúng ta đã chia sẻ thì đi đâu họ cũng cầm theo cái điện thoại. Đây là tất cả những cái công nghệ mà Sojo cố gắng làm sao cho nó thuận ích nhất trên cái điện thoại để khách có thể trải nghiệm trên đó qua tất cả các hành trình mà khách đến, như mình đã nói là từ làm book phòng cho đến lưu trú hay trả phòng, thì mọi việc
bạn có thể điều khiển trên chính điện thoại, đó là cái Sojo mobile app. Đó. Thì mình ví dụ cái là tất nhiên là cái việc đằng sau nó muốn có được cái mobile app đó thì nó là cả một sự đầu tư rất lớn, không nói về tài chính mà nó là cả trí tuệ từ những bạn phục vụ, như là đem lại những cái đánh giá ban đầu, đó là phải nghiên cứu kỹ về cái luồng trải nghiệm của khách hàng đó, và phối hợp với bên công nghệ để làm sao đưa cái sản phẩm nó thân thiện nhất, nó mượt mà nhất khi mà sử dụng các ứng dụng công nghệ. Đó là cái mobile app của Sojo. Ví dụ như kiểu là riêng trong lĩnh vực khách sạn thì tuyển dụng bây giờ có vẻ cũng vẫn đã khó, như là cho những cái vị trí gần như là vị trí truyền thống đi. Còn bây giờ thì anh đang đánh giá như thế nào về cái việc là mình cần phải có một cái đội ngũ khá là mới, tại vì ở đây là anh đang mang một cái sản phẩm rất gọi là khác biệt trên thị trường. Thế thì anh đánh giá về thế nào về mặt nguồn nhân sự, nguồn nhân lực của mình, làm sao mà đáp ứng được để đồng hành với trên cái câu chuyện cái business này của anh? Trong những năm gần đây thì cái việc mà nguồn nhân lực luôn là bài toán. Bài toán này không chỉ đối với cái truyền thống đang xảy ra, đó là thiếu hụt nguồn nhân lực. Nguồn nhân lực thì các bạn thấy rằng ngay sau một cái chứng minh dễ hiểu nhất là sau Covid, gần như là toàn bộ cái nguồn nhân lực của khách sạn đã tạm dừng, và thậm chí họ phải nghỉ để ra chuyển đổi một cái công việc khác để làm sao đảm bảo cái thu nhập, đảm bảo cuộc sống của họ. Khi họ gián đoạn như vậy rồi, thế thì họ quay lại đây là nói là quay lại cái thời kỳ Covid đã được gọi là tạm dừng hay nó vẫn đang tiếp tục xảy ra, thì những nhân sự khách sạn bắt đầu mở cửa trở lại. Thế thì nhân sự đó không quay lại bởi vì họ tìm được những cái công việc nó phù hợp hơn, tìm được nguồn thu nhập thậm chí có thể nói là tốt hơn. Đó, nên là cái việc thiếu hụt nguồn nhân lực dành cho khách sạn nó lại trở nên căng thẳng hơn. Thì nguồn lực lao động luôn là cái bài toán khó đối với ngành khách sạn, bởi vì phần chi phí lớn trong vận hành khách sạn đó là chi phí nhân lực. Thế thì để làm sao giải quyết được cái bài toán về chi phí nhân lực, chúng tôi đang cố gắng là làm sao xây dựng những bộ máy là phải đa năng đa nhiệm. Giống như các bạn thấy rằng là với cái mô hình mang tính chất vật lý của một không gian là Jo 247 Lao, tôi lấy làm ví dụ, thì cái mô hình đó là gì? Khách check-in là khách tự check-in. Đó, và ở đấy có thể entertain những sản phẩm về F&B, food and beverage, đồ ẩm thực và đồ uống. Thế thì với cái mô hình như vậy thì nghĩa là gì? Con người ở đây chúng tôi cũng cần phải tối ưu. Tối ưu là gì? Không còn một cái nhân viên lễ tân truyền thống, một nhân viên lễ tân thông thường mà chúng tôi được gọi là bạn guru. Bạn guru này sẽ chỉ là support, hỗ trợ cho khách hàng khi có những vấn đề gì xảy ra, là hỗ trợ về mặt thủ tục check-in trong trường hợp khách hàng cần. Còn nếu không thì khách hàng vẫn có thể tự mình trải nghiệm cái luồng check-in đó. Nên là cái việc mà một cái nhân viên lễ tân truyền thống nó không còn nữa, và bạn đó sẽ đáp ứng cái công việc của một nhân viên là F&B. Nghĩa là bây giờ yếu tố là kết hợp giữa yếu tố nhân viên lễ tân và nhân viên phục vụ nhà hàng, phục vụ lounge là một. Thế thì cái điều đầu tiên là chúng tôi cũng cần phải có cái định hướng về đào tạo trước khi mà các bạn được vào làm. Bởi vì tại sao nó khó khăn hơn là gì? Khi mà chúng tôi đang tuyển dụng như vậy thôi, bây giờ chúng tôi không biết là đang tuyển dụng như thế nào để là hai bạn có thể chấp một kỹ năng là một. Đó, đấy là cái bài toán khó mà chúng tôi phải cung cấp cho họ những cái kỹ năng cần thiết đó. Chúng tôi sẽ đánh giá bạn này có kỹ năng tốt về F&B, thế thì chúng tôi cần hỗ trợ bạn có kỹ năng hơn về lễ tân để các bạn có thể kết hợp được cái yếu tố đó. Thì đấy là một cái bài toán khó về khâu tối ưu về mặt nhân sự. Đúng là rõ ràng là nó là một cái bài toán khó rồi, nhưng mà đúng là anh nói là mình cũng tự đào tạo. Tuy nhiên là không biết là với cái quy mô, với cái độ phát triển tăng trưởng của mình thì mình có kịp tự làm cái việc đó không, hay là anh cũng cần phải phối hợp với cả các cái bên gọi là các bên tổ chức đào tạo giáo dục, hay là như thế nào để có thể là mình đáp ứng được cái nguồn nhân lực đủ cho mình cho cái sự tăng trưởng của mình? Về cái định hướng phát triển về nguồn nhân lực thì chúng tôi cũng cố gắng là kết nối với các tổ chức đào tạo, các trường nghề liên quan đến du lịch để có thể có cái nguồn đầu vào. Nhưng thực tế chúng tôi cũng đang cố gắng làm sao mà khi mà có cái nguồn đầu vào rồi thì chúng tôi vẫn phải là một cái đơn vị đào tạo. Bởi vì tại sao? Cái mô hình của chúng tôi hoàn toàn khác. Các mô hình các trường đào tạo
nghề hay là đại học bên ngoài, họ chỉ vẫn là làm theo cái cách truyền thống. Đó. Thế thì chúng tôi cũng đang muốn là đưa ra những cái định hướng mới. Bản chất thì chúng tôi đang cố gắng là tìm các đối tác là các cái trường đại học và các trường cao đẳng nghề về du lịch, và chúng tôi cũng muốn rằng là đưa những cái kiến thức của chúng tôi cho các bạn để thấy ra đấy là cái định hướng tương lai, và cái việc thay đổi cái công tác đào tạo từ những trường học cũng sẽ cần phải thay đổi để đáp ứng được cái nhu cầu tương lai, chứ không phải là chúng ta cứ đi vào cái việc là ok chúng ta chỉ cần biết một kỹ năng, một công việc. Đấy là cái mà tôi cũng đang tập trung vào, và có một số đối tác về trường học cũng thấy rằng đó là định hướng tốt, và họ cũng lấy chúng tôi ra làm cái ví dụ, và thậm chí là có thể sử dụng những cái bài giảng hoặc những cái việc vị trí công việc mà chúng tôi đang áp dụng ở Sojo đưa vào bài giảng của họ để thấy rằng là nó phù hợp. Thật ra là khi mà chúng ta nói về cái việc là anh đang gọi là tinh gọn cái bộ máy vận hành và có những cái chức năng gọi là kiêm nhiệm các thứ, thì hôm trước thì anh em có trao đổi là những cái bộ phận bên anh thì nó đang được tổ chức như thế nào, và những cái chức năng của các cái mảng nó sẽ được sắp xếp ra sao? Nói về cái phần vận hành thì để cho nó dễ, vì từ khi mà xây dựng được cái mô hình khách sạn Sojo thì chúng tôi cũng thấy rằng để cái mô hình Sojo nó sống, nó hoạt động được thì chính là phải từ những cái đội ngũ đào tạo. Thế thì ở trên tôi được hiểu là trên tập đoàn hay trên HO là cái đội ngũ vận hành cũng cần phải có cái yếu tố là đa năng, đa nhiệm. Ví dụ tôi nói là bộ phận vận hành trước đây thì chúng ta đang nói là ở trên HO thì có bộ phận lễ tân hay là bộ phận F&B, và tôi cũng phải chập hai bộ phận đây là một, để làm sao là từ cái tư duy đầu tiên của những người đang làm trong ngành truyền thống, bởi vì tôi muốn đào tạo được, tất nhiên tôi vẫn phải có những cái người đã từng kinh nghiệm lâu năm ở ngành khách sạn, và họ phải thay đổi tư duy từ cách làm thì mới truyền đạt xuống được cho các bạn. Đúng là thật ra là đây là nghe anh kể cái câu chuyện này nó không phải đơn giản chỉ là mình làm một cái khách sạn mới, đưa những cái giường thoải mái các thứ vào, nhưng mà đây là nó xây dựng cả một cái hệ thống quy trình rất mới, và gần như là mình không thể nào mà đi học hỏi ở đâu của ai khác tại Việt Nam được. Nếu mà nói về, có thể anh chia sẻ về cái quy mô của Sojo thì hiện tại thì đang có mặt ở đâu, và cái cách thức mà mình chọn các cái địa điểm, các thành phố, các tỉnh là dựa vào những cái yếu tố gì? Như chúng tôi đã nói, cái tệp khách hàng ban đầu của chúng tôi đó là khách công vụ. Công vụ ở đây là khách đi mang chất business, và vừa business vừa có cái yếu tố kết hợp là leisure travel luôn. Thế thì hay nói một cách thuật ngữ mới ở trong ngành khách sạn đó là be leisure. Thế thì với khách sạn là đối tượng khách là be leisure như vậy thì Sojo tập trung vào những thị trường mà cái location bắt buộc là phải tại các thành phố lớn, và những cái điểm thực sự là trọng yếu, hay là nó là thực sự là cái điểm mà có thể thuận tiện nhất để khách hàng có thể đi tới các điểm như thương mại hay là hành chính để có thể làm việc. Nên là các vị trí của Sojo luôn là vị trí nói là đắc địa. Về mặt quy mô thì bây giờ số lượng Sojo có mặt trên các toàn quốc thì là đang được bao nhiêu anh? Chúng tôi đang vận hành là 10 khách sạn trong năm 2022. Sang năm 2023 thì chúng tôi đang triển khai là 7 khách sạn nữa. Với tiếp tục thì cái định hướng phát triển của Sojo thì từ giờ đến năm 2026 thì chúng tôi sẽ phải có 70 khách sạn đi vào hoạt động. Đó là một cái thách thức rất lớn, chúng tôi cũng biết, nhưng mà vấn đề là gì? Thấy rằng nó là một cái định hướng đúng, định hướng tốt, và cái tệp khách hàng, cái thị trường đang dần dần có những khởi sắc để chúng tôi chứng minh được là Sojo là một lối đi đúng. Liệu nếu mà anh gộp lễ tân với cả F&B vào một thì liệu chúng ta có thể nói là Sojo bây giờ là cắt đi 50% nhân sự cần thiết để vận hành một khách sạn quy mô kiểu như Sojo? Tôi đang khẳng định là như vậy. Kết hợp các cái gọi là đa năng đa nhiệm đi, nhưng mà khối lượng công việc nó cũng không thể mà giảm hơn nhiều được. Tất nhiên là các bạn ấy có sự hỗ trợ về mặt công nghệ rất là lớn,
đằng sau. Cái việc mà tối ưu kết hợp tối ưu như vậy thì nó cũng giảm được khoảng 40% đến 45% so với nhân sự của khách sạn truyền thống. Không phải là giảm về mặt như thực ra không phải giảm khối lượng công việc, nhưng mà chúng tôi không còn quá nhiều những cái bộ phận hoặc là không gian thừa. Ví dụ như tôi nói là một cái không gian thừa ở trên phòng thôi, để thấy rằng tại sao chúng tôi có thể tiết giảm được nhân sự. Nhân viên buồng phòng ở những khách sạn truyền thống có thể diện tích mà với quy mô khách sạn 4 sao như vậy thì phòng nó đâu đó lên khoảng từ 24 cho đến 28 mét vuông một phòng. Nhưng với phòng của Sojo thì chúng tôi chỉ xây dựng với cái mô hình là 15 mét vuông. Thế thì với 15 mét vuông như vậy thì một bạn nhân viên buồng phòng ở khách sạn truyền thống, nhưng mà đối với bên Sojo chúng tôi là gọi là nhân viên chu đáo. Thế thì nhân viên chu đáo như vậy thì các khách sạn truyền thống thì các bạn thì sẽ làm khoảng độ 8 phòng để hoàn thành công việc trong một ca. Nhưng đối với Sojo thì các bạn có thể làm được tận 14 đến 16 phòng. Bởi vì cái diện tích phòng đã được thay đổi và những các trang thiết bị nó không còn quá rườm rà, nên là cái việc mà vệ sinh của nó vẫn được sạch sẽ kỹ càng, nhưng cái thời lượng sẽ giảm xuống rất là nhiều. Đó là một trong những cái tiêu chí chúng tôi rút gọn để giảm thiểu số lượng nhân viên, chứ không phải là khối lượng công việc vẫn thậm chí còn nhiều hơn. Đúng là nếu mà bây giờ để ý và nghe anh chia sẻ thì Sojo đang tập trung và để ý đến những cái chi tiết rất nhỏ. Còn về mặt dịch vụ sản phẩm thì bên Sojo đang có kế hoạch sẽ đưa thêm một số các cái dịch vụ mới, sản phẩm mới gì cho khách hàng có một cái trải nghiệm đầy đủ hơn. Không giống như các cái tập đoàn khách sạn hiện tại đang vận hành, thì Sojo có một bộ máy chuyên biệt, đó gọi là bộ máy CX. Có thể chia sẻ sâu hơn, đó là bộ phận trải nghiệm khách hàng. Thế thì tại sao phải có bộ phận trải nghiệm khách hàng? Thế thì trải nghiệm khách hàng bây giờ chúng ta thấy rằng là các bạn thay đổi các cái hoạt động, bây giờ thay đổi các cái hoạt động này từ các hoạt động rất là thường xuyên, cái xu hướng thay đổi rất là thường xuyên. Thế thì từ những cái xu hướng thay đổi đấy thì chúng tôi cần phải tập trung sâu hơn với khách hàng để bắt kịp cái nhu cầu khách hàng. Thế thì cái bộ phận CX hay bộ phận trải nghiệm khách hàng phải đứng ở góc độ vai trò khách hàng để đưa lại tư vấn cho ban giám đốc để làm sao chúng ta catch up được cái sản phẩm nó thường xuyên thay đổi với nhu cầu thay đổi của khách hàng. Thế thì với cái nhu cầu thay đổi đấy thì chúng tôi phải thường xuyên thay đổi cái sản phẩm làm sao cho nó phù hợp nhất. Tất nhiên là những cái hành trình lõi chúng tôi vẫn phải đảm bảo. Thực ra nếu mà nói nôm na đâu đó thì cái đơn vị CX này thì là một đơn vị rất là quan trọng, vì gần như là họ định hướng cái chiến lược và định hướng các cái sản phẩm mình sẽ đưa ra. Thì về mặt tổ chức thì đây hơi tò mò, tại vì nó cũng là khá là mới. Hơi tò mò thì không biết là trong mặt tổ chức thì nó đang được đặt ở những chỗ nào, tại vì là về mặt độ ảnh hưởng của cái đơn vị CX này thì gần như là độ ảnh hưởng rất là to, rất là lớn. Đối với cái vị trí của bộ phận này thì nó đang đặt tương đối độc lập so với các phòng ban chúng ta đang nhìn thấy là phòng ban truyền thống, như bộ phận marketing như các bạn đang gọi là truyền thống, nhưng bên chúng tôi gọi là bộ phận định hình phong cách đó, hoặc là bên khối vận hành như vừa nãy các bạn đã hiểu là đó là quản gia tận tâm. Bộ phận CX của bên tôi được độc lập, và thậm chí là cái vai trò của họ thậm chí là còn debate tất cả những cái ý kiến của các đội kia, rằng là ok, marketing có thể bảo ok tôi đưa ra cái ý kiến như này, nhưng mà CX có thể debate lại, phủ nhận lại cái việc đó để đưa ra cái quyết định và tư vấn lại cho ban lãnh đạo để đưa ra cái đường hướng mới cho sản phẩm. Thế thì cũng rất là hay và vui vẻ, bởi vì chúng tôi cũng có những cái concept như vừa chia sẻ với bạn đã. Như chúng ta đang nghe thì CX đúng không? Nghe ok, trải nghiệm khách hàng. Nhưng mà ở Sojo thì mình thấy là cái tên nó cũng rất là vui vẻ và gắn với cái nhu cầu khách hàng hơn. Thì cái bộ phận đó là bộ phận gọi là giải mã giấc mơ. Giải mã giấc mơ. Giấc mơ của khách hàng. Giải mã giấc mơ khách hàng để đáp ứng lại chính sản phẩm. Cái sản phẩm mang lại sản phẩm để đáp ứng lại nhu cầu khách hàng. Thì chúng tôi gọi là giải mã giấc mơ. Thì trong bộ phận giải mã giấc mơ chúng tôi cũng bộ phận giải mã giấc mơ thì có chia ra làm hai bộ phận. Đó là bộ phận trải nghiệm vật lý và bộ phận trải nghiệm về số. Trải nghiệm vật lý là ví dụ như là các bạn thấy rằng là chúng tôi nghiên cứu sâu về cái hành trình của khách hàng, đi đến từng chỗ phần game mang tính chất vật lý nhiều hơn, hoặc là các cơ sở hạ tầng vật lý. Ví dụ như trong không gian của cái Zo 247 Lao làm thế nào là
luồng giao thông nó phải thật tiện cho khách hàng, làm thế nào cho cái ghế cao ngồi cho nó vừa phải, nó vừa đủ, làm sao nó ngồi thoải mái nhất, ánh sáng làm sao cho nó phù hợp nhất đối với những cái không gian ở vị trí đấy. Đó là vấn đề của tôi là trải nghiệm vật lý. Còn trải nghiệm số là ví dụ như chúng tôi nghiên cứu sâu hơn là bạn ấy sẽ phải làm cái luồng hành trình về số như thế nào cho nó phù hợp, làm thế nào cho check in cho khách hàng nó đảm bảo. Đấy, ví dụ như là check in thì như nào, thậm chí là chúng tôi đang có những cái bước tiến mới hơn về trong quá trình mà làm các hoạt động check in, không chỉ đơn thuần là chúng ta check in ở trên kiosk mà check in thẳng bằng chính cái mobile app của chúng tôi. Mà thậm chí là check in thì ở đây là cho phép chúng tôi check in từ ở nhà, và thậm chí là 48 tiếng các bạn có thể check in để lấy phòng luôn. Tất nhiên làm thế nào để có cơ sở là chúng ta có phép được check in 48 tiếng thì đó là câu chuyện định hướng của Sozo, hoặc là câu chuyện mà Sozo đã phải nghiên cứu rất kỹ để xây dựng tại sao ra được cái việc đó. Thế thì các bạn ý nghiên cứu từ cái việc là check in, quá trình ở, đến cái việc mà trả phòng, thì cái ứng dụng trên app làm sao cho nó thuận tiện nhất, nó không bị gặp phải những cái thừa. Ví dụ như một lần các bạn thông thường là một cái app mà nó đi vào từng cái thao tác một thì thông thường nó không được phép qua 3 bước, thì khách hàng mới interest, khách hàng mới nó nhanh và nó hiệu quả. Chứ mà càng app mà càng cứ đi vào nhiều bước quá thì người ta sẽ dễ bỏ cuộc cho cái việc mà sử dụng app. Thật ra là đúng là càng nghe anh nói thì càng thấy là cái câu chuyện của anh nó rất là khó. Tại vì ở đây là vừa kết hợp những cái chức năng truyền thống trong khách sạn là một việc rồi, nhưng mà ví dụ như cái đơn vị CX này thì chúng ta thường trong cái công nghệ thì trường có cái gọi là UI UX, thì là trên app thì mình sẽ hiểu rồi. Còn đây là anh còn có cái việc là về mặt vật lý, nghĩa là ánh sáng như thế nào, rồi là tất cả bàn ghế nó ra sao, thì để kết hợp được hai cái thứ này thì thật ra nó rất khó. Thì không hiểu là anh là một người cũng trải nghiệm như từng đấy các cái vị trí khác nhau rồi, thì đối với anh cái thay đổi này, đối với cá nhân anh thì cái thay đổi này nó khó quá không, hay là anh sẽ phải làm gì, nghiên cứu gì, đọc gì, nghe gì để anh cũng có thể thay đổi và dẫn dắt cái câu chuyện đấy? Thực ra thì đối với tôi nó cũng là một bài toán rất khó. Ngay từ ban đầu như chúng nó đã chưa hình dung được Sozo nó như thế nào, đến cái việc mà chúng tôi đã bắt đầu vẽ được những bức tranh về hình ảnh sản phẩm Sozo, nó là một quãng thời gian rất dài, nó mất hơn 2 năm để mới ra được cái sản phẩm. Thế thì khi mà ra được sản phẩm như vậy rồi thì nó phải tiếp tục cải tiến. Tôi là một người làm khách sạn truyền thống quá lâu năm, cái việc chuyển đổi đó nó cũng thách thức tôi rất lớn. Như tôi nói là có những cái việc mà chúng tôi phải đưa ra những cái nghiên cứu và đẩy ra những cái đề xuất. Trong cái đề xuất bắt đầu rồi thì chúng tôi mới thấy nó cần phải tranh luận như này. Đối với khách sạn truyền thống thì chúng ta cứ thế mô hình chạy, nhưng mà đối với đây thì là khách sạn một cái mô hình mới mà chúng tôi được xây, thì vừa làm và vừa học. Vừa làm vừa học ở đây, ngoài cái việc là gì, các bạn làm như vậy thì ngược lại xem là cái mô hình nó có hiệu quả hay không hiệu quả. Mặc dù là có rất nhiều ý tưởng rất là hay, nói thật sự, nhưng mà chúng tôi bị bó buộc về mặt tài chính. Tài chính ở đây là gì? Không phải vấn đề đầu tư, mà vấn đề là chúng tôi đầu tư gần này, thu về được bao nhiêu. Cái việc bài toán chúng tôi phải cân đối giữa nhiều yếu tố về đầu tư và yếu tố trải nghiệm của khách hàng, nó phải phù hợp nhất. Đầu tư vào một khách sạn thì gần như là nó là một đầu tư rất là lâu dài. Thì chúng ta đây tính đến 10-20 năm. Thì nếu mà với Sojo thì cũng là một sản phẩm khá là trẻ và cũng đang mới ra thị trường, và gần như đang gọi là đang đi thử nghiệm cái phản ứng của thị trường. Thì phản ứng thì có vẻ là đang tích cực rồi. Thì nếu mà để anh đánh giá là anh có thể là thở ra bảo ok, đây là tôi đã đạt được cái mục tiêu này và đây là một cái mô hình đã được proven, thì theo anh thì là nó thời điểm nào là cái thời điểm anh có thể tự tin nói và đây là cái mà tôi chắc chắn là nó đã là proven rồi? Để mà nói chính xác thì tất cả thì đều phải nói lên từ bài toán hiệu quả về đầu tư. Đối với chuỗi khách sạn Sozo, nó là một chuỗi khách sạn mới, cần phải có thời gian cho khách hàng truyền thống chuyển đổi. Mình ngoài những tệp khách hàng mà chúng tôi đang có, thường là những cái bạn trẻ, khách hàng trẻ, họ đã chấp nhận chúng tôi, thì dần dần cần phải được gọi là truyền thông, cần phải được chấp nhận qua các cái trải nghiệm của chính người đang ở và truyền thông đến những người mà sẽ ở với Sozo. Thông thường thì đúng là những cái việc mà anh đang làm
những cái đội ngũ của anh thì chắc rằng cũng sẽ là đa số là những các bạn trẻ và có nhiều cái, có thể có đủ khả năng làm nhiều cái công việc khác nhau. Trong cái việc em rất là tò mò về cái việc gọi là quản lý những cái người như vậy thì nó có khác gì so với cả quản lý những cái nhân viên truyền thống không? Nó khác rất nhiều. Nhưng mình đang nói làm sao, ví dụ bản chất mình là người lãnh đạo, mình sẽ khó khăn hơn nếu mà mình không thay đổi kịp thời. Bởi vì các bạn ấy thường xuyên có những tư duy mới, thì cái việc khó khăn là việc phải theo kịp được những đội ngũ trẻ đấy thì mới ra được sản phẩm mới. Rất cảm ơn anh Luân đã dành thời gian bay từ Hà Nội vào Sài Gòn để chia sẻ với chúng tôi về cái mô hình trải nghiệm mới của Sojo. Và rất là mong là trong nhiều năm tới sẽ có nhiều Sojo, những khách sạn nằm ở rất là nhiều cái thành phố mà chúng ta có thể trải nghiệm được. Rất tiếc là đợt này em lại vào Sài Gòn lại chưa có khách sạn đây để được trải nghiệm, nhưng mà rất là mong là sẽ có cơ hội để đi trải nghiệm Sojo ở một thành phố khác. Thực ra thì Sojo như mình đang nói là với 70 khách sạn trong tương lai thì không đâu xa thì Miro sẽ có cơ hội trải nghiệm rất là nhiều, nhất là Sài Gòn, Hồ Chí Minh. Chúng tôi cũng đã bắt đầu có dự án và đang lên phương án thiết kế và chuẩn bị thi công. Thì, sẽ không lâu Miro sẽ có trải nghiệm nhiều hơn, hoặc là ra Hà Nội hoặc là Đà Nẵng hoặc là các tỉnh thành khác thì chúng tôi đã bắt đầu hiện diện. Vâng, rất cảm ơn anh Luân. Cùng chặng đường 48 năm hình thành và phát triển, Tổng công ty Viglacera, công ty cổ phần là nhà sản xuất vật liệu xây dựng và đầu tư kinh doanh bất động sản lớn nhất Việt Nam. Với hơn 40 đơn vị thành viên, chúng tôi tự hào là nhà cung cấp dịch vụ hàng đầu về vật liệu xây dựng, bền vững và chất lượng cao, đồng thời là nhà phát triển khu công nghiệp hàng đầu Việt Nam.